Có lẽ em đang say trong ảo xa, từng hương ghen như bùng cháy lên. Bởi vì anh ghen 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 mà, vì anh đang yêu thôi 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 mà, là anh đang ghen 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 mà. Bởi vì anh đã quá yêu em, quá yêu em, ghen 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 mà. Vì anh đang yêu em thôi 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 mà, là anh đang ghen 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 mà. Bởi vì anh đã quá yêu em, quá yêu em. Có lẽ em đang say.